Đền Prethvihir, ngôi đền trên trời, ngôi đền mà mỗi khi Thái Lan và Campuchia xung đột, người ta lại nhắc đến nó. Gọi là ngôi đền trên trời cũng không phải là nói quá, bởi vì đền nằm trên đỉnh núi Dan Krek, cao hơn 500 mét so với vùng đồng bằng Campuchia. Đứng trên sân đền, người ta chỉ cần bước vài mét là thấy cả một vùng đất rộng hàng ngàn cây số bên phía Campuchia, mây bay dưới chân. Nói về xung đột nhiều rồi, vậy thì có một câu hỏi được đặt ra. Đền Prethvihir, đền này thờ ai? Ai xây nó, người Campuchia hay là người Thái Lan? Và tại sao? Đầu tiên hãy nhắc về quy mô của ngôi đền Prethvihir, điều gần như luôn bị bỏ qua trong tất cả những bài báo, tất cả những câu chuyện nói về ngôi đền này, vì người ta chỉ quan tâm đến súng ống mà thôi. Nhiều người chỉ hình dung đây là một ngôi đền đá nằm trên đỉnh núi cũng đơn sơ thôi. Nhưng mà thực tế, quy mô của nó rộng hơn rất nhiều lần so với những gì bạn thấy trên các bức ảnh. Toàn bộ khu đền trải dài gần 800 mét từ chân sườn núi cho đến điện thờ chính. Đây không phải là kiểu đo theo mặt đất bằng phẳng, mà là đo chiều dài dọc theo một con dốc đi từ thấp lên cao. Nếu mà đặt đền Angkor Wat trên mặt phẳng thì Prethvihir được coi là một phiên bản nằm nghiêng. Khu đền này thì gồm có 5 cấp độ khác nhau, mỗi cấp độ có một cổng lớn. Và mỗi cổng lớn không chỉ là một cổng mà là một khu công trình lớn với sân, tường đá, nền cao và những phòng thờ nhỏ xung quanh. Vì vậy nếu tính tổng diện tích toàn bộ quần thể, Prethvihir có thể rộng hàng chục nghìn mét vuông. Một điểm nhấn đáng kinh ngạc khác là kích cỡ của những khối đá dùng để xây đền. Nhiều tấm đá dài hơn 2 mét, nặng từ 3 đến 5 tấn, được kéo từ những mỏ đá dưới đồng bằng lên đỉnh núi ở độ cao hơn 500 mét. Chỉ riêng việc vận chuyển vật liệu đã thể hiện quy mô tổ chức và nguồn nhân lực khổng lồ của người Khmer ngày xưa vào thời kỳ cực thịnh. Những bức tường, cột và phù điêu chứng minh rằng đền Prethvihir không chỉ rộng về mặt diện tích mà còn đồ sộ về khối lượng vật chất. Bên trong đền này có gì? Bên trong đền là những không gian chức năng như là thư viện đá, sân nghi lễ, những trụ hành lang và những khu thờ cổ. Mỗi phần đều có kích thước lớn, chiếm nguyên một khu vực trên triền núi. Những công trình này kết nối thành một trục dài duy nhất. Người ta xây một ngôi đền kỳ công như vậy ở trên đỉnh núi, vậy thì xây đền đó để thờ ai? Chắc là người này phải quan trọng lắm nhỉ? Thì khác với Angkor Wat thờ thần Vishnu, đền Prethvihir không thờ thần Vishnu mà thờ thần Shiva, vị nữ thần vừa là người hủy diệt vũ trụ để rồi tái tạo nó, vừa là vị thần của thiền định, của trí tuệ, của sức mạnh siêu nhiên. Người Khmer cổ tin rằng thần Shiva cư ngụ trên đỉnh núi Kailash, đỉnh núi thiêng liêng trong truyền thuyết của người Hindu. Vì vậy, muốn tôn thờ thần Shiva một cách xứng đáng, cứ xây cái ngôi đền cho vị thần này thì cũng phải xây ở trên đỉnh núi. Không được xây dưới đồng bằng, không được xây ở trong rừng, mà phải đặt thẳng cái chỗ cao nhất ở trong vùng. Đó là lý do đền Prethvihir vì xây để thờ thần Shiva nên được xây dựng trên dãy Dan Krek, nhìn xuống toàn bộ vùng đồng bằng Campuchia, như thể ngôi đền đang trông coi cả một vương quốc. Và cũng khác với nhiều công trình Khmer dùng để tôn vinh các vị vua, đền Prethvihir mang mục đích thuần tôn giáo thôi, không tôn vinh bất kỳ vị vua chúa nào cả. Nó ít mang yếu tố vương quyền mà thiên về yếu tố thiên quyền, tức là quyền của trời, quyền của đất. Người Khmer xây đền như vậy chỉ là chiếc cầu nối giữa con người và thần linh. Nói cách khác, đền Prethvihir là đền của thần Shiva, chứ không thờ ông vua, không thờ vị chúa, không thờ bà hoàng nào ở đây. Câu hỏi tiếp theo được đặt ra, ai là người xây dựng đền Prethvihir? Là người Thái Lan, người Campuchia hay là người nào? Chắc chắn phải khẳng định người Thái Lan không xây đền này. Người Thái Lan xuất hiện ở khu vực này sau rất lâu. Và khi đền Prethvihir đã được xây dựng thì nền văn minh Thái như là Ayutthaya hay là Sukhothai thậm chí còn chưa hình thành. Và nó được xây dựng bởi người Khmer, tổ tiên của những người Campuchia ngày nay. Và điều thú vị là ngôi đền này không phải được xây dựng do một vị vua duy nhất, mà được xây dựng qua nhiều vị vua, qua nhiều thế kỷ, từ quãng thế kỷ thứ 9 đến thế kỷ thứ 12. Khoảng thế kỷ thứ 9 thì có một vị vua nổi tiếng trong lịch sử Khmer, đó là Yasovarman đệ nhất, nổi tiếng là người thích xây đền ở trên núi, đã cho dựng những công trình tôn giáo đầu tiên tại Prethvihir. Nơi này có vị trí thiên nhiên hoàn hảo như đã đề cập ở phần trước. Người xưa rất nhạy cảm với thiên nhiên, với họ đây là điểm giao thoa giữa trời và đất nên vô cùng phù hợp để thờ thần Shiva. Xây đền xong, không biết là người Khmer ngày xưa có tính toán đến việc lên đền hay không, bởi vì nếu nhìn vào bản đồ hiện đại, nhiều người sẽ nghĩ rằng đường lên đền Prethvihir từ phía Campuchia rất đơn giản, chỉ cần đi xe từ trên núi lên đến cổng. Nhưng đó là chuyện của thế kỷ 21, khi người ta đã mở đường, đã san đá, đã xây bậc thang và tạo lối đi mới. Còn trong thời kỳ cổ đại suốt hàng trăm năm, leo đền từ phía Campuchia gần như là một hành trình thử thách sức người, vừa mệt vừa nguy hiểm, đến mức nhiều người miêu tả giống như một leo lên pháo đài tự nhiên và cũng đã có người thiệt mạng.
Đầu tiên thì phải biết rằng đền được xây dựng trên đỉnh núi mà leo lên đỉnh lúc nào chả khó. Đường lên đỉnh dài hàng cây số rậm rạp, nhiều đá lớn khe sâu, khiến người dân ngày xưa muốn leo lên phải băng qua rừng nguyên sinh, vượt qua những lớp đá bị phăng hóa sắc nhọn, leo lên những bậc đá tự nhiên cực kỳ dốc. Không có đường phẳng, không có bậc thang như ngày nay, chỉ có rừng và đá. Một cái thử thách nữa nó liên quan đến khí hậu. Sườn núi phía Campuchia thì có nhiều muỗi, nhiều thú rừng và đôi khi có cả rắn độc. Vào mùa mưa rất trơn, nhiều người trượt chân, ngã vào đá xác. Mùa khô thì bụi bay mù trời, mặt đất nứt nẻ, vừa leo vừa phải chống nắng gắt. Người xưa thường phải mang theo nước, lễ vật, thậm chí là những đồ cúng, khiến hành trình càng thêm nặng. Và một điều ít người biết, phía Campuchia thì không có nguồn nước ở trên núi, vì đỉnh Dan Krek cao và dốc về phía này. Nghĩa là leo từ phía Campuchia gần như không gặp suối hay nguồn nước nào để mà nghỉ ngơi. Đây là lý do tại sao các đạo sĩ và người canh đền ngày xưa phải hứng nước mưa và tích trữ trong bể đá trên đỉnh núi. Người hành hương nếu mà không chuẩn bị kỹ rất dễ bị kiệt sức giữa đường. Trong khi đó phía Thái Lan lại có lối đi tự nhiên hơn rất nhiều, và vì thế trong nhiều thế kỷ, con đường tiện dụng nhất để đến với đền Pretvihir lại nằm ở phía Thái Lan. Điều này dẫn đến một nghịch lý lịch sử. Ngôi đền Khmer do người Khmer xây, nhưng đường lên đền tiện nhất lại nằm ở phía Thái Lan. Đó là lý do vì sao người Thái Lan, tức là người Xiêm, đã nhiều lần dễ dàng tiếp cận vùng đỉnh núi này vào giai đoạn Campuchia suy yếu, dù họ không hề xây đền và cũng không phải là chủ nhân ban đầu của vùng đất. Và chính điều này tạo ra một mối quan hệ rắc rối giữa Thái Lan và Campuchia xung quanh ngôi đền. Phải nói là xung quanh ngôi đền, bởi vì cần có một điều phải làm rõ. Thái Lan hiện đại và hiện nay không tranh chấp đền, bởi vì Tòa Công lý Quốc tế đã xử dứt khoát rằng đền Pretvihir thuộc Campuchia. Thái Lan không có bằng chứng khảo cổ hay lịch sử nào để đòi quyền sở hữu đền, vì họ không xây và cũng không có mặt khi đền được dựng lên. Mà thứ họ tranh chấp bây giờ không phải là ngôi đền, mà là vùng đất nhỏ xung quanh đền, khoảng vài km vuông, nơi có đường mòn, lối đi và những vị trí quân sự có lợi thế. Với một nước có biên giới dài và từng có xung đột nhiều lần như Thái Lan, khu vực cao điểm chiến lược này mang giá trị quân sự và tâm lý lớn hơn cả giá trị văn hóa, giá trị lịch sử của ngôi đền. Nên dù đền Pretvihir là đền Khmer lại nằm trên lãnh thổ Campuchia, nhưng đường lên núi thuận nhất ở phía Thái Lan hàng trăm năm nay. Điều đó khiến cho phía Thái Lan qua nhiều năm, qua nhiều đời thì dần ý thức rằng hình như mình có liên quan gì đến khu vực đền này. Dù về mặt lịch sử, văn hóa và con người, ngôi đền hoàn toàn thuộc về người Khmer. Cái vấn đề tranh chấp tiếp theo chúng ta đã nói quá nhiều lần, đó là liên quan đến bản đồ do người Pháp vẽ, nền móng của những tranh chấp hiện đại. Tiếp nữa là vấn đề nhạy cảm. Trong nhiều thập kỷ, đền Pretvihir trở thành một vấn đề chính trị nội bộ tại Thái Lan. Các đảng thì sử dụng những câu chuyện về chủ quyền quanh đền Pretvihir để kích động lòng yêu nước, tạo lợi thế bầu cử hoặc là gây áp lực lên chính phủ. Điều này khiến dân chúng Thái Lan càng tin rằng đất quanh đền là một phần lãnh thổ của họ bị mất, chứ không phải là chưa từng thuộc về họ. Từ một khu đền Khmer cổ, Pretvihir vô tình đã biến thành công cụ để đấu đá trong chính nội bộ Thái Lan. Có thể khẳng định, người Thái Lan không xây ngôi đền này và họ không liên quan đến ngôi đền này về mặt lịch sử và quá khứ. Xuyên suốt lịch sử, người Thái không thờ thần Shiva theo cách người Khmer làm, cũng không có truyền thống xây đền theo kiểu Angkor. Vì vậy, Thái Lan không liên quan gì đến đền theo góc độ văn hóa và tôn giáo. Toàn bộ mối liên hệ ngày nay của họ với ngôi đền Pretvihir chỉ xuất phát từ yếu tố địa lý. Con đường lên đền thuận tiện, vị trí cao điểm quân sự và đường biên giới gây tranh cãi. Nếu đền nằm sâu trong đất Campuchia, cách xa biên giới vài chục cây số, Thái Lan sẽ không có lý do để mà nói đến những câu chuyện này. Nhưng vấn đề đền này thì lại nằm ở đường biên giới, nằm sát với biên giới. Thế nên nó mới phức tạp như thế. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.
Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.